chữ ngũ phúc ngõ hầu mang đến một lễ. Tôi xin thay mặt cho trưởng đoàn của Bích Phượng cùng toàn thể anh em nhà con công nhân viên tại đoàn của Bích Phượng xin gửi lời chúc đến đức lịch thần được thiên cổ hiển giang định an cương thổ thánh thiên ngưỡng mộ ông hòa hộ cho bá tánh lê dân. Một ngày xin kính chúc cho chức sự quý bông hội được phước sanh phú quý gia đường thạnh lộc tấn vinh quang tử tôn hư tứ thời hạnh phúc lâm môn hạ bát tiết kinh ngân tích xá trung. Một lễ xin chúc cho chính quyền địa phương sở tại cùng toàn thể quý vị có mặt gần xa đến chiêm bái đất mộ ông được đa lộc đa tài đa phú quý đắc thời đắc thế đắc nhân tâm thiên tăng tuế nguyện thiện nhân tăng thọ lộc mạng càng phúc phước mãn đường. Cũng không quên cầu chúc cho bố Phật sĩ nông công thương sĩ tăng các thanh quyền tấn chức nông nghiệp gia tăng rộng rẫy lại trúng mùa quả đại thành công nghề thương mại mua bay bán đất trăm năm còn vững chắc vì mối của nước nhà cầu cho mưa thuận gió hòa mưa an đất đất gió hòa trời nam cầu cho quốc khởi dân an Việt Nam độc lập ấm no đời đời. Yeah.
Amen.